Biển mặt, biển mặt. Chó biển ghê không? Chó biển là bắt còng ghê lắm. Chơi nó con. Đó, mày. Số. Đâu có, bữa nó bị kẹp mỏ một lần nữa chứ. Không chơi nữa rồi, chán rồi. Quất nó Su. Ừ. Hồi bị kẹp cái thôi kẹp ẵn mà. Hất hay không? Lần nữa chiến thắng. Bị kẹp lại quất ra quất cái giờ Sao vậy? rồi. Sợ mất hồn. Chưa sợ làm lăn qua bị kẹp nữa nè. Mất hồn. Cuộc chiến giữa rùa và còng, giữa còng và chó. Còng đang hiện tại đang thắng 1-0. Cát có sụi rồi.